Hello anh em, mình mới loop và chèn phim xong mớ Epsilon. Đây, nó đây, Epsilon. Một con Swiss Lanier ở trong cái tầm giá phân khúc tầm trung, được sản xuất rất là chất lượng và có cái độ hoàn thiện sản phẩm rất là cao. Anh em nhìn, mình xem thông tin thì mình thấy là nó được sản xuất bởi Zwick sản xuất con này. Tên đầy đủ của nó là Prevail Epsilon, lò xo 48g và lò xo dài. Mình lúc bằng 105, 205 mic 105 để cho nó đừng bị đặc quá. Và mình chèn phim thì mình dùng phim 0.17mm. Con này thì nó không bị rỗng, nó không bị nghĩa là sau khi bung ra lúc ấy, và lắp lại ấy, nó không bị hở như là con GAT Pro Milky. Cho nên là khi mà anh em mua phim ấy, nếu như mà anh em muốn chèn phim thì anh em cũng đừng mua phim dày quá. Đừng mua cái loại 0.3 là rất khó nhét và đau tay nữa. Mua cái khoảng 0.15 đến 0.16 là ok rồi. Mình không mua được 0.15 nên là mình mua 0.17 luôn. Thực ra cũng hơi đau tay, cũng mà chèn vào cũng bị cứng. Đây anh em thấy nó dùng lò xo chả biết gọi là lò xo vàng hay mạ vàng hả? Đây, cái màu là màu vàng kiểu thế. Dài 20mm, 20mm, khá dài. Nó dài như thế này thì tất nhiên nó cho cái cảm giác button out nó đã hơn là lò xo ngắn, đúng không? Cái này mình chia sẻ nhiều lần rồi. Đây phim đây, phim 0.17mm đây. Và cái phim này thì mình không nhớ cái chất liệu nó là gì, nhưng mà nó không phải PE. PE thì anh em không sử dụng được nhiều lần đâu. Khi mà anh em đã chèn PE rồi thì mỗi lần mà mình nhổ keycap lên, nhổ switch lên lắp xuống, rồi mỗi lần lấy switch ra thì mở ra lắp vào nó sẽ bị hư. Anh em nên mua cái chất liệu này. Sorry, một lát mình xem lại xem là cái chất liệu gì, mình sẽ để ở trong cái phần mô tả của video. Sorry anh em, tự nhiên quên cái tên của nó. Ok, mình lắp lại nhá. Lúc con này cũng phải lúc kỹ, bởi vì là cái housing của nó là màu trong, màu cam trong. Với những con mà housing nhựa trong như thế này mà anh em lúc nó bị dày, hoặc là cái vết mỡ nó bị đọng nhiều quá thì nhìn nó sẽ rất là xấu. Mình từng hỗ trợ một bạn lúc lại con Arco Rosette. Con đó là bạn ấy lúc bị chết mẹ rồi, lại lắp ngược rồi. Lắp switch bao nhiêu lần còn lắp ngược. Cứ mà nói chuyện lắp ngược. Làm lại. Cái switch Rosette của bạn đó là bạn ấy bị overload. Sorry, overload. Nói dùm lâm tà la, overload. Bạn ấy dùng nhiều mỡ quá và bôi cũng không đều. Thế là mình hỗ trợ, mình rửa xong rồi mình lúp lại cho bạn này. Thì mình mới thấy là những cái con mà có cái housing nhựa trong như này mà overlook thì nó rất là xấu. Mình chưa nói đến cái hoạt động của nó sẽ bị ảnh hưởng, nhưng mà cái quan trọng nhất là nhìn từ ngoài vào, nhìn cái vệt mỡ nó loang lổ, nhìn nó rất là xấu. Cho nên là tốt nhất là chúng ta bôi mỏng thôi. Và nếu mà không có kinh nghiệm ấy, thì anh em cứ thuê người lúp, nhờ người lúp, hoặc là mua switch lúp sẵn cũng được. Đó. Ok, bây giờ mình sau test nhá. Sau test anh em nghe thử. Mình dùng mình dùng kit Arco 3098B với lại keycap OM dày nhá. OM của mình rất là dày, để xem cái âm của nó như nào, nó có trầm đục không so với cái mức tiền mà chúng ta bỏ ra. Con này nếu mà anh em mua stock thì chắc khoảng tầm 16 đến 17 nghìn à. Hình như bây giờ đang là 18 nghìn đấy. Ok, vừa rồi mình lắp lên start này, anh em nghe start này. Nghe khá trầm đục đúng không ạ? Âm rất là gọn gàng.
Ok đúng không? Tất nhiên rồi, một con suite được cho là hơi cao tiền hơn một chút xíu so với những con phổ thông tầm 5-7 nghìn đúng không? Con này cũng gấp 3 lần chứ đâu có rẻ đâu đúng không? Thử tiếp backspace nhá, backspace. Cũng rất là gọn gàng đúng không? Gọn gàng và âm nghe khá là thóc kỳ. Con này housing của nó thì theo nhà sản xuất là toàn bộ housing là nhựa ni lông và stem thì là pom. Đó, cho nên là âm nghe nó thấp kỳ hơn so với PC đúng không? Rồi enter nhé. Enter là cái hàng thấp R2 này. Hàng thấp nhé, xem nó như nào nhé. Âm nó có đặc không? Rất gọn gàng đúng không? Và thấp ghi. Cái mức độ hoàn thành sản phẩm của con Epsilon này rất là cao. Ship nha. Ship trái R1. Con ship này bên phải này, bên trái hơi lọc sọc, mà mai chắc mình phải xử lý lại start. Start này lâu lắm rồi, phải cả nửa năm nay không xử lý lại rồi. Start anh em dùng lâu ngày thì anh em nên tra lại ít mỡ cho nó, bơm lại một ít mỡ. Ở đây là mình dùng Permatech để chuyên loop start, thì anh em có thể tham khảo cái này, Permatech. Phím ship này thì nghe nó có vẻ nó lucky hơn đúng không? Nghe ok. Bây giờ mình sẽ lắp full chữ lên nhé, để thử nhé. Ok. Mình thử một nút, mình thử đây, còn một cái mình sẽ cho lên cái này, cho lên SC, cái hàng dài nhất để những anh em xài full size hoặc là 98, 96 ấy, mình có được cái cảm nhận âm thanh rõ ràng nhất với con này khi mà lắp lên cái hàng trên cùng, cái phần cây rộng nhất. Lý do mình sử dụng keycap OM là vì mà dùng Cherry như con này thì sợ nó cấn, anh em không nghe được cái âm nó ok nhất. Thực ra thì 90% cũng chẳng phân biệt được cấn với không cấn đâu, chẳng biết được đâu. Nhất là dùng với những bộ Cherry mà lon như này thì cũng khó để phân biệt lắm. Nhưng mà thôi, cứ chắc cứ cẩn thận cho anh em nghe. Ok. Bắt đầu nha. EC này, hàng phím rộng nhất này. Rồi, anh em thấy sợ khá là thấp key đúng không? Rất là thấp key.
Đúng thôi, tại vì cái giá của nó như vậy cơ mà, đúng không? Tất nhiên là nó vẫn chưa thể so sánh được với mấy con giống như kẹo dẻo hay là những con mà cao cấp hơn một chút, nhưng mà với cái tầm tiền khoảng hơi cao hơn phổ thông một chút xíu, nếu mà anh em có muốn nâng cấp cái dàn Switch của mình thì đây là một cái sự lựa chọn là theo mình là khá ổn. Giá cũng không phải là quá cao, có nghĩa là vẫn trong cái tầm chúng ta có thể kiếm được một ít. Anh em có thể không lắp full cái bàn phím, chỉ cần mua một ít về cái phần mà mình hay gõ nhiều nhất, ví dụ như mấy phím dài với lại cái alpha giống như của mình thôi, cũng đã có cái trải nghiệm nó khác rồi, đúng không? Ok. Hết pin à? Mình chưa mở. Ok, mình thử test led con này nhá. Led của nó thì như nào? Nó cho led đi qua khá, gần như là cho led đi qua hết luôn, bởi vì là cái khe led của nó là nó rỗng chứ nó không có đổ màu. Tuy nhiên là theo cảm nhận mắt thường của mình ấy, là nó vẫn khiến cho cái màu led bị thay đổi đi một chút xíu, tại vì cái top housing của nó là màu cam, mà cái màu cam này lại không phải là màu cam nhạt, nó là cam đậm, cho nên là nó cũng làm thay đổi màu led đi một chút xíu. Tuy nhiên là không đáng kể, và với những anh em dân chơi hệ led ấy, thì mình nghĩ là vẫn có thể chấp nhận được. Nó cũng không che đi nhiều đâu. Và khi mà anh em dùng với những cái keycap chẳng hạn như Cherry mà sáng màu, ví dụ như màu trắng ấy, thì led vẫn rất là đẹp. Cái này thì anh em cứ yên tâm. Ok, xin cảm ơn anh em đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video lần sau. Tạm biệt anh em.